Câu chuyện xoay quanh thần Vũ và những người liên quan đến căn hộ địa ngục, nơi tập hợp những người bị cuốn vào các nhiệm vụ sinh tử đầy nguyền rủa. Từ nhỏ, thần Vũ lớn lên trong cô nhi viện, bị bắt nạt và lợi dụng. Viện trưởng bề ngoài quan tâm cậu, nhưng thực chất chỉ xem cậu như công cụ kiếm tiền. Ngay cả người chị từng cứu cậu cũng dần quay lưng, khiến thần Vũ rơi vào tuyệt vọng. Khi trưởng thành, thần Vũ bị kéo vào chuỗi sự kiện kinh hoàng liên quan đến kẻ bí ẩn, những lời nguyền máu và hợp đồng địa ngục. Các nhân vật xung quanh lần lượt bị thao túng, lừa gạt, thậm chí phải giết người để tự bảo vệ mình. Nỗi sợ hãi, tội lỗi và ám ảnh dần phá vỡ tâm lý họ. Một số người vì muốn sống sót chấp nhận làm những việc tàn nhẫn. Có người bị ép làm thí nghiệm, có người trở thành hung thủ trong tuyệt vọng. Trong khi đó, một cô gái quyết tâm sống tiếp để cứu anh trai và giúp anh rời khỏi tòa chung cư ma quái. Tình trạng trưởng phòng Phương thế nào rồi? Tạm thời đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng, nhưng hiện trường không tìm thấy chi thể bị đứt, nhãn cầu bị hoại tử nghiêm trọng, cần phải cắt bỏ. Cô gái trẻ như vậy thật đáng tiếc. Vất vả cho anh rồi, trưởng phòng Phương. Làm thủ tục xuất viện giúp tôi, bây giờ tôi phải đưa bệnh nhân đi. Thần Vũ, như vậy sao được? Bệnh nhân mới chỉ vừa thoát nguy hiểm, còn phải phẫu thuật vài lần nữa. Cứ làm theo lời tôi nói, đẩy bệnh nhân ra cổng bệnh viện. Nhưng tại sao phải làm vậy? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Cậu chỉ cần nghe lời chăm sóc là được. Cả bệnh viện đều biết. Vị trí viện trưởng tiếp theo rất có khả năng là Thôi Thần Vũ, nên không ai dám trái lệnh anh ta. Nhưng thần Vũ à, cậu suy nghĩ kỹ chưa? Nếu xảy ra chuyện, tôi không chịu trách nhiệm đâu. Bây giờ đừng nói mấy chuyện này, lập tức đưa người ra cho tôi. Lúc đó tình hình thế nào? Nhân viên cứu hộ của bệnh viện Chính Thiên đến hiện trường, phát hiện Dinh Tử Nghiệp bị hung khí làm bị thương, liền báo cảnh sát. Vì không yên tâm để Dinh Tử Nghiệp ở lại một mình, nên không rời đi. Người của bệnh viện Chính Thiên nhìn thấy anh ấy, nên tiện thể đưa anh ấy đến đây. Chính là như vậy, anh ta tự sát không thành, nên làm mù mắt mình, chặt đứt chân mình. Vết thương trên mặt anh là sao? Do ngăn cản anh ta nên bị đánh. Vết mứ trên quần áo anh đều là của người bị thương. Tại sao anh ta lại tự sát? Hai người đến xưởng may Giang Phong làm gì? Là hai người họ đến đó khảo sát. Họ là bạn của tôi, chúng tôi định thuê một địa điểm khác nên đến đó xem thử. Người bạn bị thương của tôi do thời gian trước gặp biến cố, tinh thần luôn luôn không ổn định, có hành xấu tự sát tự hại. Nếu không còn vấn đề gì khác, chúng tôi còn việc nên xin phép đi trước. Tử Dạ, cố lên, chúng ta về căn hộ ngay bây giờ. Chuyện xảy ra ở đầu cầu này đừng trách lão Như. Cũng vậy thôi. Tôi bịa ra lý do tệ như vậy mà cảnh sát cũng không nghi ngờ. Chắc chắn là căn hộ đứng sau, không muốn để bên ngoài can thiệp quá nhiều vào chuyện của căn hộ. Chuyện này cấp trên trước đây cũng từng nói với tôi. Các cơ quan liên quan đều xử lý đặc biệt các vụ án liên quan đến căn hộ. Tu thủy thôn và doanh nghiệp chất nhiều người như vậy cũng không gây chấn động lớn. Cái chết của cư dân căn hộ cũng vậy. Thi thể Trương Tam và Triệu Ngọc Sơn trong khách sạn, sau đó bị kết luận là cướp vào nhà giết người. Cái chết của cha mẹ ông cũng vậy. Căn hộ này quá đáng sợ, lại có năng lực như vậy. Có lẽ là do căn hộ gây ra, cũng có thể họ biết sự tồn tại của căn hộ, muốn lợi dụng năng lực của nó. Trước khi bệnh viện đến hiện trường, bộ váy cưới và giá treo, kể cả Kim Đắc Lợi đã chết cũng biến mất. Chi thể của cô Doanh bị phong ấn trong váy cưới cũng biến mất. Váy cưới biến mất rồi, nhưng cũng không thể lơ là, chưa về căn hộ vẫn cảm thấy nguy hiểm. Mau về đi thôi. Tử Dạ, thật tiện lợi. Đáng tiếc chỉ có thể chữa trị những vết thương khi thực hiện huyết tử, nếu không thì mắt tôi cũng hồi phục rồi. Cậu đã giữ lời hứa, đã quay về. Trừ Thần, mọi người về phòng nghỉ ngơi đi.
Tôi cũng đưa Tử Gia về phòng. Mảnh vỡ khế ước địa ngục nên để ở đâu đây? Để trong căn hộ chắc chắn không được. Quá nhiều cư dân nhòm ngó rồi. Phải đặt ở một nơi mà các cư dân đều không biết. Tử Dạ, em nghỉ ngơi cho tốt nhé. Mảnh vỡ khế ước địa ngục còn trên người em không? Không còn nữa, lúc đó em đã ném ra ngoài rồi. Rất có thể đã bị Mẫn lấy được. Hy vọng là vậy, đừng để sót lại ở xưởng may. Cùng biến mất với váy cưới là tốt nhất. Mảnh vỡ ở trên người Mẫn cũng có lợi. Như vậy các cư dân có thể kiềm chế lẫn nhau, không để áp lực dồn vào một nhóm nhỏ. Tinh Thần, cậu có chuyện gì sao? Mẫn, cậu còn sống trở về rồi nhỉ? Lần này tôi thật sự rất sợ. Mẫn. Lúc đó cậu nhảy xuống nước tự sát thật sự là không muốn sống nữa sao? Thật sự tuyệt vọng đến mức đó sao? Mọi thứ đều khiến người ta chán ghét. Tinh Thần, vừa mở miệng đã đòi con đường sống cấp ma vương. Tham vọng thật lớn đấy. Cậu muốn thì tôi cho cậu. Chỉ cần cậu rớt được người đó. Tinh Thần, tôi không vẽ được con đường sống cấp ma vương. Nhưng tôi có thể cho cậu con đường sống lần thứ 3. Nhưng cậu phải lập tức rớt cư dân bên cạnh mình. Tôi sẽ không cho cậu thêm thời gian suy nghĩ. Trước khi trời sáng nếu cậu không rớt hắn. Sau khi trời sáng mà cậu mới ra tay, tôi sẽ không cho cậu con đường sống nữa. Được, tôi đồng ý. Cậu đi ra ngoài với tôi một lát được không? Tôi có vài lời muốn nói với cậu. Chẳng lẽ Tinh Thần muốn cướp mảnh vỡ của mình? Có gì thì nói ở đây đi. Tôi biết Thân Vũ ở đâu. Vừa rồi cái hố đen đó là gì? Giống như muốn nuốt chửng tôi vậy. Ma vương rốt cuộc là thứ gì? Câu chuyện xoay quanh Thân Vũ và những người liên quan đến căn hộ địa ngục, nơi tập hợp những người bị cuốn vào các nhiệm vụ sinh tử đầy nguyền rủa. Từ nhỏ, Thân Vũ lớn lên trong cô nhi viện, bị bắt nạt và lợi dụng. Viện trưởng bề ngoài quan tâm cậu, nhưng thực chất chỉ xem cậu như công cụ kiếm tiền. Ngay cả người chị từng cứu cậu cũng dần quay lưng, khiến Thân Vũ rơi vào tuyệt vọng. Khi trưởng thành, Thân Vũ bị kéo vào chuỗi sự kiện kinh hoàng liên quan đến kẻ bí ẩn, những lời nguyền máu và hợp đồng địa ngục. Các nhân vật xung quanh lần lượt bị thao túng, lừa gạt, thậm chí phải giết người để tự bảo vệ mình. Nỗi sợ hãi, tội lỗi và ám ảnh dần phá vỡ tâm lý họ. Một số người vì muốn sống sót chấp nhận làm những việc tàn nhẫn. Có người bị ép làm thí nghiệm, có người trở thành hung thủ trong tuyệt vọng. Trong khi đó, một cô gái quyết tâm sống tiếp để cứu anh trai và giúp anh rời khỏi tòa chung cư ma quái. Sáng sớm mưa sâu rốt cuộc ở đâu? Đến nơi cậu sẽ biết. Cậu liên lạc với Thân Vũ bằng cách nào? Sau khi cứu cậu, tôi sợ cậu nghĩ quẩn. Hôm đó tôi theo dõi cậu đến cô nhi viện Tân Kỳ. Tôi gặp Thân Vũ, nói với cậu ấy tôi là bạn của cậu, rồi để lại số điện thoại. Sau đó cậu ấy đã liên lạc với tôi. Thân Vũ không muốn gặp cậu, nhưng tôi cảm thấy cậu ấy vẫn còn tình cảm với cậu, nên tôi muốn hẹn hai người ra nói chuyện cho rõ ràng. Tinh Thần, cảm ơn cậu. Lần này gặp Thân Vũ, tôi nhất định sẽ xin lỗi đàng hoàng, để cậu ấy tha thứ cho tôi. Lời nói dối của Tinh Thần không có sơ hở gì. Hơn nữa Mẫn rất khao khát gặp Thân Vũ, nên không hề nghi ngờ. Nhưng Tinh Thần đối với chuyện xa mẽ vẫn có chút không đành lòng. Thân Vũ ở trên ngọn núi này sao? Đúng vậy, lên trên là thấy rồi. Cơ thể và chân cậu không tốt sao lại lên núi này? Mẫn, đừng trách tôi. Là tôi đã cứu cậu. Nếu lúc đó tôi không cứu cậu, cậu đã chết dưới con sông đó rồi. Lúc đó chẳng phải cậu muốn chết sao? Bây giờ tôi thu lại mạng sống đã cứu cậu. Không, Tinh Thần, đừng, xin cậu. Tôi đưa mảnh vỡ khế ước địa ngục cho cậu. Đừng giết tôi. Mảnh vỡ khế ước địa ngục ở trên người cậu sao? Mẫn, đừng trách tôi. Giết cậu không phải là ý tôi, là Thân Vũ, là em gái cậu. Cô ấy bảo tôi giết cậu. Cô ấy hận tôi đến mức này sao?
Muốn giết tôi. Không giết cậu thì tôi sẽ chết. Xin lỗi, mẹ. Mẹ sắp chết rồi. Viện trưởng Thân Vũ sao vậy? Tình trạng của Thân Vũ bây giờ không tốt, cần phải phẫu thuật. Nhưng chi phí phẫu thuật cô nhi viện không khan nổi. Viện trưởng, xin hãy cứu Thân Vũ. Cậu đừng buồn, tôi đang nghĩ cách. Tuy cậu luôn ghét Thân Vũ, nhưng cô ấy đang nguy hiểm đến tính mạng, cậu vẫn rất lo lắng. Dù sao Thân Vũ cũng là em gái ruột của cậu. Mẫn dùng cách của mình để quyên góp viện phí cho Thân Vũ. Nhận được sự quan tâm rộng rãi, Thân Vũ được cứu chữa. Thậm chí sau tai nạn đó còn bị tàn phế 2 chân. Bọn trẻ trong cô nhi viện thường xuyên bắt nạt cậu ấy, thái độ đối với cậu ấy vẫn như trước đây. Bất kể thế nào, chị rốt cuộc có từng yêu em không? Chưa từng, một lần cũng không. Vậy lúc đó tại sao chị lại cứu em? Giờ chị cũng hối hận rồi, lúc trước không nên cứu em, sau này chị cũng không muốn gặp em nữa. Viện trưởng bề ngoài rất quan tâm Thâm Ngữ, nhưng sau lưng chỉ coi Thâm Ngữ như công cụ kiếm tiền mà thôi. Ông chủ Trương, ông cứ yên tâm, nếu ông cần, tôi sẽ giao đúng ngày đã hẹn. Viện trưởng làm vậy có ổn không? Để Thân Vũ biết thì có ổn không? Tôi cũng vì cô nhi viện thôi. Nếu không vì còn chút giá trị sử dụng, tôi đã cho nó rời khỏi cô nhi viện từ lâu rồi. Tôi lo cho nó ăn uống, nó vì cô nhi viện là điều đương nhiên. Đáng chết, tất cả đều đáng chết. Mẫn, ngày đó mày đối xử với tao như vậy, mày chết cũng đáng. Là tiên nữ sao? Đúng, chính là hắn. Tên ác ma này, hắn quả nhiên là ác ma. Mày chết rồi, tao giết người rồi, tao thật sự giết mày. Tao với mày không thù không oán, vậy mà tao lại giết mày. Không phải lỗi của tao, không giết mày thì tao sẽ chết. Muốn trách thì trách kẻ bí ân. Kẻ bí ẩn đó chắc chắn là Thân Vũ. Chẳng lẽ việc mày vào căn hộ cũng do Thân Vũ sắp đặt sao? Nếu đã vậy, tại sao Thân Vũ lại đưa mày huyết tự? Mày đáng thương, sống sót qua huyết tự mà không thoát khỏi số phận. Dù tao không giết mày, Thân Vũ cũng sẽ thuê người khác giết mày. Mày nói mấy kẻ có mảnh vỡ khế ước địa ngục đó à? Anh Thẩm, đây có lẽ là lần cuối anh đến thăm em. Xin lỗi, anh không biết mình còn sống được bao lâu, nhưng anh phải cố gắng sống tiếp. Anh trai vì em mà vào căn hộ, em nhất định phải để anh ấy sống sót rồi đi. Xong rồi. Nếm thử tay nghề của tôi đi. Sao lại trói tôi? Lát nữa tôi sẽ phẫu thuật cho anh. Ồ. Cô không phải pháp y sao? Đừng hỏi nhiều nữa. Tiêm trước một mũi đi.